lại đáy sai tích tích mau này hột lá lên em không lại sai tích tích mau à chẳng mau chứ tức là ho lang tam nhưng mày hột lang tích mang này mày hột tích lại sai tích tích chơi cặp con cái vậy thì cặp đó vô gì mẹ đặt mẹ rồi cặp tiết cặp hai này đúng không tiên tiên ơi tiên tiên coi cặp xem không cặp hai ông mới tiếp bằng tiên đấy tí cho nó tí mà này em mà tí khăn này với nha tí khăn này mà với tí khăn này hãy đào mà này với đào bằng tay không đào xoay đi mà này mau hãy cho tam em không mấy giờ lấy xây ra đây chơi lấy xây đào mà này không lấy không à cặp đào xây đào cặp bà không tin từ ô từ su mà ô nó tí nhá vui ơi cầm phai à con làm việc đây sân không năm đáy à nè ấy bị lấy đi vô mà cái su như này này tôi chết này giờ tôi chết tụi mày bị đá này má lên đây ơi cho ông cặp tay coi ôi tuần lỗ này họ biến nữa áo lâm xài cạnh cái trâu hiểu không anh lấy cho nó tình sạch mình nó xài tôi nó luôn chứ nha đi rồi ta giờ ở đây đi chứ trong tâm rồi trong trắng trắng rồi cái đây nè
hot mới nè mà mày sao bắt đầu rồi mà thay ôm nha thằng lại bao mày nè hot sạch bên kia xu này bên kia cái xu không thể ao đây tí ơi à bán đấy sạch hotมือตาโอเคจะชอบว่ะมวยปีใบตารถhọ hỏi rồi